am chanting, but I am teaching class also. After finish class, I keep doing chanting, come back home, sitting meditation. Try to see my thoughts. Continue 2 months. After 2 months, I see I not have any thought. I just fully focused in present. I only can feel myself, not have any thought. I get that experience. After then, I did pranayama. In pranayama, I feel energy like high level cocaine I am taking. Cocaine, understand? After the people feel how I feel same after pranayama, after meditation. Thầy tập luyện ở mấy cái việc trên thì khi mình đã tập được rồi mình sẽ tập lại mình sẽ từ từ hưng phấn cảm giác như là mình sẽ sảng khoái hơn mà thay vì như đồ đó mình chơi với cái này mình tập mình sẽ dễ dàng hơn. Do you understand? When you practice asana, you feel how body, but after meditation you will feel same like you like amazing feeling. Your feeling Tập luyện mong muốn cảm like cơ thể của mình thay đổi trong sau khi tập cái đó nhưng đối với thiền thì cái năng lượng của mình sẽ khác với tập trung lại. okay. I tell you how is feeling that I'm sitting, my eyes open, not have any thought, not have any desire. I'm sitting, feeling comfortable, mind relaxed, and I'm enjoying that. Just sitting like this, and it's make me like hand, my heart, my brain, my body feeling very very comfortable. Energy going in body, not getting stuck anywhere, properly moving freely, and that feeling is amazing. People want that in their life. Thiền sau khi thiền không ngồi không thôi mình cũng cảm thấy mình rất là thư thái kiểu mình thảnh thơi gì đó như mình còn thăng hoa rồi mới làm nhiều Okay, so lên đỉnh. Hôm qua nó nói dạo đầu rồi. Dạo đầu bây giờ lên đỉnh. okay, Phải so hôm qua nó chụp dạo đầu không? Giữa đầu. what you do in yoga, so do asana also, do pranayama also, do meditation also. And who need what, give them that. If you need body, give them asana, give them activity belong to body. If you need mental health, give them pranayama, give them meditation technique. So that means you are good teacher. But if you only happy with asana and with them you feel jealous, so that means you are not good teacher. So you should make balance both sides. You have physical health, you have mental health, both same. Mình tập cái cân ăn bữa thì tập về thể cái dạng của mình với lại tâm trí của mình tập được nữa không có bị ghen ghét còn sân si. Okay. So there is pranayama. What you know pranayama, keep doing that. What you know meditation, keep doing that, and see yourself after 21 days. At least 21 days do meditation every day. After 21 days you can feel something change. Hãy tập ở 21 ngày thấy sẽ thấy sự thay đổi. And keep doing 6 months. After 6 months you will see your character totally change. 6 tháng thì sẽ thay đổi. Totally change. When you agree, when you same your emotion out of control, you will see everything will control. Lúc mà mình không kiểm soát bản thân mình sẽ thay đổi. You know already your feel Nadi Shodham, Chandra Vedi, Surya Vedi, Sushmana, Ida Pingla, okay? You know Kumbhak, Pa, Sanchau, Mool Bandha, Udyan Bandha, Jalandhar Bandha, okay? You know Om chanting, you know everything. Do that. Keep doing, you will see result. Yesterday I said with you to share with you about step yoga, step with back bending. I will share with you today. Media xong rồi. Không phải tập. I will share with you sequence. No need to do too much because you already tired. So take step, one step, everyone take.
Thank you, sir. You have already? You have? Your class is ready? Power yoga? Power yoga, okay không? Hôm nay Okay, okay. hôm nay ít học viên quá hỏi vậy hả? Step. Nói là lỡ tại sao em không có cho em được nên hôm nay thầy dạy thiền đi. Hôm qua thầy hướng dẫn thầy rồi sao? Thầy hướng dẫn rồi thì có chữ gì rồi? Chép, sát. What is the use of step? Bổ trợ. What is the use of step? Hỗ trợ. What I'm saying, you Support. translate for them. Support. What is the use of step? Support. Support what? Bend. Shoulder opening, back bending, and twisting. We can use step in 3-1. More use with shoulder opening, back bending, and twisting. Block. Block. More use what? Block. Hip opening more. Okay. So in here we will do 3-1. 3-1 together. Shoulder opening, twisting, and back bending. First, so first you have to understand about basic Varma, your wrist, your shoulder, your spine, your hip, and your joint. Varma then little bit. Okay, after Varma you will start step with your shoulder. So first I will share with you my sequence. So did you have studied this? Before. Okay. Adjustment. In adjustment, did you use step somewhere? Not yet. Okay. So first we will start with the sequence. This sequence for your class. This sequence for your class, public class. Both here. In big one have big one. Go inside. This side have. Okay. So in here one line. Not too much. Just lift here. Lift up as much you can lift that side. Just normal standing. Just active your shoulder and push it back. Yes. 3. Exhale now. That's normal shoulder. Inhale. Up. Exhale. Down. Inhale. Up. 1. Exhale. Down. So you can do it how many times?
3 to 4 times. 5, okay. Not only 10 times because you will hold back also. Inhale. Think about. Howza. Thigh squat. Second activity with more open hand. And with open more. Think about. Sunsa. Howza. Right about. Howza. So. Straight. Keep out. Together. Straight hand. Down. Lay. So. Manual. Both legs out. Bye. Rotate your shoulder. 1, 2, 3, 4, 5. Another side. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, relax. See here. Correct with me, okay? Before, when I learned this class, I did same like teacher. But I did not feel much energy in my class because I am doing another style. If I say no, you cannot translate. You don't need get that, you just say what I'm saying. Cái như hồi xưa thì thầy dạy những cái mọi người dạy á, nhưng mà thầy cảm giác như là nó không có được ok, không có được tự nhiên như lắm. Okay. After then, how I work with my class, that I will tell you. Then I change same sequence, but I little bit change. So that what I change, I will share with you. Thì sau đó là thầy chỉnh sửa lại để cho nó dạy cho nó ok hơn. Thì thầy chỉnh sửa như thế nào, giờ thầy sẽ chia sẻ lại cho mọi người nha. Okay. So normally I do how just this and this normal. Everyone teacher is same. Thì đa số mọi người á, thì sẽ dạy giống như thầy, chỉ có xoay vai đi xoay. I add what here? You see? I add here squat. Giờ thầy sẽ kết hợp với I'm squat. sharing with you experience how we change our class. Open your feet, shoulder level. Sẽ mở rộng chân, khoảng cách mặt vai. Then inhale, just hold here, like lift, and then sit down slowly. Từ đây Malasana, same like giống như Malasana. Malasana vậy đó. Okay. And after here, let your hand back, Mình sẽ xoay vai ra phía sau. and then lift your head up, hand up, then stand up, and down. Exercise is same, style is same, but I did it by myself. Thì cái này là thầy tự ý thể, bài tập vẫn vậy thôi, thêm khác chút xíu. But I'm not saying that you do same like me, but try to understand what I'm doing. Nói chung là mọi người có thể hiểu nhưng mà không biết cái là giống như thầy. This also okay. Normal teacher is this, but this one is more good. Why more good? One shoulder activity, two hip joint activity, ankle activity, knee activity, strength your leg also, and strength your lower back also. So in here have many benefit for member. Mà khi mà đứng mình xoay vai cũng được, nhưng mình quá xuống mình xoay nó sẽ tái động nam ớt hơn, nó sẽ vào sâu hơn, từ nhóm cơ, từ bụng. Is my mind, my understanding. So same when you teaching, you have to make it more good with your experience. Làm sao đó tùy những cái bài tập của mình nó hiệu quả nhất. Understand? Now second exercise. What first? This are both also okay, no problem. In here also okay, also okay, and also okay. But in here is more good for many things. And who cannot do just half okay. Who has knee, waist, ankle cannot bend. Những người bị đau gối thì mình phải lấy họ không chân ngồi xuống nhiều quá. So 1, 2. Now third activity, standing with the step. So in here will hand up, same little bit open your feet and
side. Stretch. One line, shoulder one line. Not go one side, no, one line. And lift your chest up. Cố gắng là nâng cái ngực của mình lên. Hãy không Come back. And another hand back side. Stretch. Push down. More open your shoulder. Okay. Up, center, and exhale. This is the every teacher teaching in every center like this. When they teach step, they usually do this activity with steps and little bit stretch over. Cái tuổi cô của ai cũng dạy giống như Giang vậy. But when I teaching this, I add more. Thầy dạy thì thêm thấy nhiều hơn. And I learned that from dance teacher, not yoga teacher. I learned that technique from the dance teacher. Nhưng mà thầy sẽ học hỏi từ những người giáo viên dạy nhảy. I don't see any yoga teacher do that here. So that they do how? They both hand up, then the right hand back side. After back side hand, then they will go back, bending freely. Then will come back center and then side bend. Thầy không có thấy giáo viên yoga khác dạy giống như vậy. Nên học cái đồ này nhảy khác luôn. Thành cái kiểu giống như vậy. Just try to understand that. Both hand up and right hand back side and hip forward, bend slowly, and then come back center, and then go left side. Stretch. Come back center, then left hand back side, bending. Come back, both hand up, and go right side. Inhale, center. Now in here, see, both hand little bit back, not too much, little bit, and then lift your chest up, and then slowly hold your breath and bend. Then come back. Continue hand back side, little back side hand, and go front, and let your hand up. Stretch your hamstrings, look forward, and then come back, center, and then repeat it 3 times. Relax your shoulder. You understand? 3 activity, 1 near, 1 far, third one, back side, side bending together. Có thể cầm rộng hay cầm sai cũng được. Là một cái phía sau, một cái một bên. Thay đổi. When you teach with step, so when you did this activity with your shoulder only. Okay, now you will add more twisting and back bending with some asana. Cái vòng vai nhiều hơn. When I teach step, after finish shoulder activity, I teach Surya Namaskar. Khi dạy trong buổi giống vậy rồi. Okay, Surya Namaskar for make your body more flexible, more warm up. For deep back bending, deep twisting with step. So you can teach after that Surya Namaskar 2 to 3 times. Understand? And after Surya Namaskar, we'll start that sequence with twisting and back bending. Okay. So many teachers use step very magical way, very another way, but I use very normal. Just put inside. Easy. Các phút dây có thể rất đơn giản hơn, xỏ ngang qua thôi. But you can use your another style. It's up to you. But it's my style. Cách của mình không cần phải đan hay rồi. Twisting, back bending. You can use this. Right arm.
When you using strap in right wing, then you will open your leg proper. And left hand, by left hand catch your strap. Đúng như thầy hay đi mở rộng mà tay trái nắm chặt. And then you will drop your right hand center. You back one line and then twist as much you can go back. And push your lower back more. Like làm hết cờ, nâng giày hết cờ tiếp more. As much you can go comfortably. Where you feel comfortable and stable more. And keep moving your hand as much you can go. And lower back straight. Lũng đùi thân lũng. Tay phải nắm cổ chân trái. Right hand catch your left ankle. By right hand catch your left ankle. Balance. Em đẩy ngược lên tiếp. Của con xuống nắm cổ chân đi. Tay phải nắm cổ chân trái. Móng sau một chút thăng bằng. Okay, quay lại, break, come back. Slowly come back. Okay. What I am sharing with you, I'm saying about myself. When I teach yoga for body solution. I never teach yoga to achieve any posture for taking picture. Purpose of doing twisting yoga, what? Why you do twist yoga? Ý nghĩa của việc dạy nó nhiều mình chỉ nhiều đang làm chứ không phải One swan tap yoga, by one các swan. con. Why we do twisting yoga? What? Why? No, why? Tập Văn Xuân trở đi. Hôm qua biết rồi, 200 giờ. Hôm qua tập bài Văn Xuân trở cái gì? Nói đi. Để cho Thoải mái đi. lưu thông máu ở bên Bên là đâu? ở một bên, Một bên gì? Bên trong gì? ở bên trong đường tiêu hóa, Tiêu hóa và dạ dày, dạ dày và đại ruột, ruột non, con non, đại tràng và dạ. hiểu không? Thì mục tiêu của tập Văn Xuân, purpose of twisting asana in yoga, make blood circulation and massage your all organs belong to digestive system. We are doing it for this, not for ego. I want to become beautiful lady in picture, not for that. Twisting yoga for your digestive system, more good. Your lungs, more good. Your muscles, shoulder muscle, neck muscle, core muscle, stretch them all, make them blood circulation, activate every single tissue of, every single cells of your muscles, core, back, shoulder, and also your organs inside. Tập cái này mình để mình cải thiện cái cơ nội tạng bên trong của mình, phải cơ của mình khỏe hơn. Như vậy là mình tập cái cơ này là mình đẹp. And what will balance? Balance in body. What is the balance in body? Thăng bằng ở bên trong body gì? Thăng bằng gì? What is the balance in body? Cân bằng cơ thể của mình. Okay, I tell you. Okay, I will not take time much. You know metabolism? Quý biết nhận chất không? You know metabolism? Metabolism, you understand? When we do this kind of activity, so our metabolism work proper. Giống như chuyển cái việc cân bằng đây là cái việc. And what will happen with metabolism? Our body will work proper. Our digestive system work together proper. Giờ để cho mình cân bằng cái như này thì cơ quan nội tạng của mình nó sẽ được hoạt động, nó sẽ không có bị rối loạn. Okay. And if you want to twisting yoga, so your blood circulation, your metabolism will not balance. Maybe you will fat too much or maybe you will thin too much. So when you practice, so you balance, always look same, not change. So you see some people when they stop practice, they become fat.
Some people do practice too much, they become thin. So purpose of practice, balance metabolism, system of the working body. Cái việc mà tập luyện để mình cân bằng lại cái trạng thể chất của mình. Nhưng mà nếu như người nào mà không tập nhiều quá thì sẽ bị dễ mập, người tập nhiều quá thì nó sẽ làm ốm. Cái việc mình tập luyện cái bài cuộc sống này sẽ cải thiện những cái vấn đề về cơ quan nội tạng trong nhau của mình, tuần hoàn máu của mình nó được tốt hơn, nó được cung cấp cho nhiều hơn, cái mao mạch của mình nó hiện rõ ra, rồi cơ bắp của mình khỏe hơn. Okay, so maximum teacher don't know metabolism, they don't know organs of digestive system, they don't know, but you should know that. Nó sâu xa hơn. Okay, when you finish twisting, after that you come back center. Then you will do here warrior one. Then your left leg will come to front and right leg will go back. And then your step will back side and catch your step. Bend your knee 90 degree. And then in here you will have to back bend. Here you don't need to do much. Here you do normal. But try to understand it. Ở đây không làm hết cỡ, ở đây làm một chút cho hiểu biết làm bài. Understand? For understand sequence. Tiếp tục vào đây. Sau đó bỏ giấy xuồng chuông. Front side. Okay, you can use my like this. Bên phải, bên phải. Sau đó húa là nâng lưng thì mỏi lưng. Thì hai tay both hand back side and Seshwar Angushasana, forward bending. Okay, hai tay xuồng. Take you go away five. Drop your knee down. And when you drop your knee down in here, you can use some activity without step also. For example, high by leg one normal activity first. Exhale. Inhale. Exhale. Manulan. High balance. Okay. After that you will come back to center. Both hands on your knee. Then you will catch the step. Catch the step, knee straight and back bending. Again you will push the back bending, help more. And then exhale, come back. Both hand down, step down and forward bending. Hold here. After that inhale, come back center. See here, then you will bend your leg up. So now in here, who cannot do catch toe for them, then you will catch the step near very near. Then you will twist up and hold here and one hand up. And after then you will come back. Exhale, slow. Inhale, up. See here. After this, you can teach front split also. Okay, if you want, but it's enough. But if someone advanced, teach them front split. You step more back bending knee. And after that you will stand up in with right leg. So in here you will do Natarajasana with step. You do Natarajasana. Then you come back. Front side, right leg. Right feet. Left hand, right feet. And twisting here.
And who cannot catch, let them catch step. If you can catch feet, is okay. And then come back. Step. You understand? Class is how to control class. sai nó lớn mình dạy ví dụ như của Okay, so you can add more activity according to your understanding, your experience is good. But I'm sharing with you that which one is comfortable and stable with human. Now say other side. You can teach another side. No problem, just speak by voice. I will guide, no problem. First is twisting, second is Virudhanasana, third is fourth is drop me down. No need to do, just try to do everything. You can speak. Okay, Doi Ben, Sunshine. You keep speaking. cái làm tương tự với lại nha. Now left leg. Bên trái Step in left leg. You can face your mirror side. Okay, it's more easy for you. Then right hand catch your step. Right hand forward, left hand down. Tay trái bàn tay xuống. 6 tay phải lên. More open, as much you can open. Yes, and then balance and catch your right angle. If you balance catch the right angle, And twisting more. Lift your chest up, đẩy ngược lên, vừa lưng nắm chuối, cái chân phải của mình siết đó, lủng, 5 cô chân đi. nắm cái chân phải chị one, Mỏ vai, good. 3 okay. 2, 3. Okay, then come back. nó trở về So now this side come to Okay, one. warrior 1. Put chỉ your có những step bên một back. No, catch step in here. Catch step first. chỉ bên một First, là we về. warrior 1 give step. Because we are doing that. Wait, warrior one with shoulder back. Try to straighten Yes. it up. And focus upper leg and Mở more mở open. nó chơi của mình So ra you don't nó need to lên trên ra squeeze. But understand. Good. And then Drop your step left side. sau đó thả dây rồi và dập người phía dưới Okay. Finger drop and Shirshpadangusthasana. Chạm chất vuông chân. Okay. From here, drop your hand down. Knee down. Okay. In here, 3 times normal first. Wing fold plane. How's that? Say good. Is 3 times. After then, first same warrior. Catch again. Yes. Both leg down. First leg straight. So more là thân chân. So more thân chân và one look and look back. It's okay here, but look back and back bending more. Sao đổ? Come back. Middle. Straight your leg. Stretch. Good. Inhale. Now bend your knee and catch your near the feet. có nắm được cái dây của mình với chân Near the feet and rotate shoulder. nó xoay qua Right hand up or you can catch both hands. thả vô một tay lên và mình nắm hai tay luôn Slowly come back. Forward bending. trở về gặp người And then for Natarajasana, stand up. cái chuyện của Anasana nha mọi người đứng lên Then continue with Natarajasana. Balance, okay. By both hands, catch the step by both hands. cố gắng cố gắng nắm hai tay nha Okay. Then drop your shoulder down a little bit and push your leg down. Okay, balance, then come back. Then left leg front, catch your feet and twist in here. If you cannot catch feet, then you step forward. nắm chân rồi thì nắm dây nha Come back. So, you know what is the purpose of practice step yoga? rồi biết cái mục đích của việc tập yoga đây là gì không
support. For example, see here. For example, some people have difficulty to rotate shoulder. So when you teaching this, so in here you have to remember, catch the step near the feet. It's not like this. Cái việc mà cầm dây Catch the near the feet, then try to rotate shoulder. một người nắm dây, một người nắm cái dây gần cái chân của mình trước nha, đừng có nắm cái dây So cao. when you will teach them pigeon pose, rotate, so you will feel more easy work with them. Like this. Khi một người học một câu mà nặng cái tay gì đó, sao cái dây để dễ xoay hơn. Okay. So this is one sequence. Standing. You can teach it 2 times also both side. One time do it, then second time again holding. One time Hai lần forward, nữa giống như vậy. and second time holding. Holding how much? 6 seconds, 7 seconds, 10 seconds. Do it. But you should see this class with the person who have understanding about holding. They will do. Như vậy những cái lần sau mình có thể cái phần nhiều chúng ta cái mọi động tác để mình làm cho bài tập. Okay. Now sitting. Bây giờ mình chỉ có những cái ngồi của dây nha. Sitting also same. With two asana. Twisting and back bending. So same right leg. Rồi ở trên cái dây của máy mình Same open your leg front side. Not need open too much. 45 degree. Okay. Then same standing. giống như y chang. But in here, right hand in center. Okay. Not too much front here. Okay. But in here you have to open more. You step. You step forward, open more. Twisting by yourself. Left hand catch, left hand. Tay trái nắm dày, tay phải xuống. Work more. As much you can go. Leg not too much open. Không mở nhiều ít. 4 5 1 ít mà. Okay. Vai lên, khăm xuống. Lên đi vai. Sau đó tay phải nắm bàn chân trái. Tay phải đẩy vai lên, vai không xuống. Vai lên đi, lưng đuôi đẩy lên. Cổ vẫn xuôn nhiều, gần một chút chân. Đẩy vai lên tiếp. Mở vai, vai trái sau, thân tay. Yes, twisting more. Chân một chút gần đi. Không ngoài chân Chân gì. khác lại sẽ được mở rộng bởi vì mở rộng không khó làm lắm á. Lift up shoulder. Yes. Catch your feet. Catch your feet. Then feel the twisting. Look back. Look back. Yes. Just lift up and then twist. Okay. Then come back. Center. Then in here bổ câu. Gập chân trái, chân phải sau. Gập chân trái, chân phải sau. Yes. Now in here. See. In here just very soon. Hãy làm lần đầu tiên là bổ câu bình thường, thay tay lên, tay xuống, thay tay lên, tay xuống, hít vào lên, thở ra xuống. Bao nhiêu lần? 3 đến 4 lần, 3 to 4 times up down. Okay, sau đó lên. Pigeon pose with straight leg. Catch the step. Chân xuống, thân chân. Xuống muốn là thân chân. Thân tay. Mất lên lên. Thân tay lên. Ok. Sau đó thở ra, gập chuột. Come back, turn bending. Stretch, relax your back. Again, up. Now gập chân phải. Bend your right leg. Catch step near the feet. Near the feet for open shoulder. And then rotate your shoulder. If can catch your feet is good. Hold there 5 seconds, then come back again without bending. Then you will up and chân phải lên chuột. Janushirasana here. Hai tay lên and gập chuột nâng bàn chân. Right leg forward. Okay. Giảm chấp chân, chốt thời gian lưng. Hít vào lên, then đôi chân. Another side. Now you speak another side. Chân trái. Hold your step with right hand.
purpose of this open shoulder and twisting. Look back. Hmm. Chạy không Try có to chạy. fix as much as you can. Push your lower back up Put your lower leg out. and chest up and twisting more. Hạ con xuống. Understand? Change adjustment what? Push your đẩy lưng lên, mò vai tiếp, tay sang lại. Tay nắm bàn chân ninh xảo, đẩy ngược lên, mò vai, một ninh xảo, đẩy vai lên, good. Tiếp mở, okay, come back. After that, Bend your right knee. Put your left leg back. pigeon pose, gập chân phải, chân trái xảo. And lift your strap. Lift your left. Lift your both hands up. Lần đầu tiên mình And then exhale, go down. Inhale up again. Exhale, go down. Okay, it's 3 times. After that, straight leg pigeon pose, come back. Straight leg, through thẳng chân, thấp Stretch gấp your chân. strap. No bend. Số 1 là thấp Don't chân, bend your knee. số And 1 then thấp stretch chân. your hand. And keep one line. Feel your left leg more, left hip more, and back bend. And Okay. now exhale, go down. Front bending. Forward bending. And relax your lower back. Relax your glute. Like this. You have to speak like this. Then come back. Next time, bend your knee. Then catch your. If can catch your toe, is good. If cannot catch your toe, catch the strap and rotate your shoulder. And then hold here 5 seconds. After then, Forward bending. forward bending again. Come back. Relax your knee. Relax your lower back. Easily. Yes. And then come back. Come back. Left leg, front side. Again relax. Stretch your back muscles. Inhale, lift your both hand out. And then exhale, go forward. Down. Then inhale, come back, relax. You understand? Dạ. Hiểu không? 2 chuỗi, một chuỗi đu lên, một chuỗi lùi xuống. Thì một hôm tập đu lên, một hôm tập lùi xuống. One day it is from standing, one day it is from sitting. So you have to sequence for your class. And what is my favorite in this? That is back bending. Okay? What is my favorite in this? To is back bending. I teach you, remember? Come here. From the cat pose. Is my favorite. Kênh cùng. Bây giờ là bắt đầu tập kênh cùng để cơ bản cứ nâng cao. So if you start from the cat pose, you speak Bắt đầu cánh cung nó hay bị dây. giấy giấy chân phải. Đặt da vào chân phải. Sau đó mèo trước. Hít vào đứng lên con bò. Một chân là con bò lên. Mèo careful. Hít vào. Bây giờ chân xoáy chân trái bên trái. Xoay chân trái về bên trái. Xin không biết là xoáy chân trái nói gì? Tìm hiểu. Okay, left side. Left leg, left side. Then lift your right leg up. Rồi tay phải mình nắm cái dây. Okay. And Nhấc then chân phải lên. rotate tay your làm shoulder. sau. Side bend. Xoay vai. Side holding like this. And try to back bend. Xoay Mắt vai. nhìn lên. Thân vòng vươn chân sang ngang đi. Okay, good. After that, come back. Mèo. Come back mèo. Tay Trở xuống. về các bạn. Bộ lưng mắt nhìn về đối trả lại cơ lưng. Cat pose. Then again, cow pose. One more. Deep hand. Vào gọn chân. Okay, after that you will say step right side, front side and catch little bit by your right hand. Catch little bit, step.
front side like this. Let your hand normal, but use little bit. Okay. Then in here you will do so. Drop your chest and chin down. Then chân phải cao lên sào, chân phải lên sào. Khi nào chân lên sào đổ hai tay chuộng 5 giây. Bật để lấy dây chuốc hai tay 5 giây. Ok. 5 giây chuốc sào, gập tay lên và gập chân, bend your leg. Gập tay gập chân. Ok, đầu lên đi một chút cho thoải mái. Ok. Bây giờ đổ gối trái lên. Lift your left knee up. Đổ gối trái lên. Ok, đầu lên một chút. Good. Sau đó đổ gối xuống, chân xuống và nằm sấp xuống. In here, cobra. Snake, mở chân một chút. Ok, siết chân, siết mông, đẩy cột sống lên. Lift your spine up. Make balance both sides. Sau đó xuống, gấp khuỷu tay xuống. Đây là nín một thầy cô giáo. Look here first. Look the teacher. Teacher are saying something. Gập chân phải lên. Sau đó tay phải sáo 5 giây gần bàn chân. Sau đó chân lên và gục xuống hai tay 5 giây trên cùng một chân. Đẩy một chút lên trên. Chân lên. Khuỷu tay chuốc sáo hai tay 5 giây. Hai tay một. Ok, bây giờ là gục xuống, đầu lên, đứng lên. Chân lên, đầu lên đi, đẩy lên. Ok, look up, catch both hands equal, same. Sau đó, thả lỏng xuống, chân xuống, dây xuống, cobra. Balance both sides, then embrace. Sau embrace lên, ngồi dậy. Đó, ngồi bình thường lên. Khi nào giáo viên ngồi giống nhau thì tất cả mọi người mệt quá, xem. Everyone will feel like tired. Sau đó, đôi chân. You can speak another side. Right? Yeah, tiếp. Cũng nói tiếng Việt, you can speak English. She will speak Vietnamese both, okay? Okay, first is cow pose, second is cat pose, third is leg right side, then left leg up, rotate. One more. Thấy con mèo And now inhale, lift your head up, lower shoulder. mà cổ vai xuống nâng lên thấy con bò nha. Exhale down. Ra cổ nghe không? Inhale up. Hít vào. This time bend your right leg Con hít phải. outside. And now catch your left feet. Lift your leg up, then catch. Lift your left feet up and then rotate Trái your lên shoulder. rồi xoay quay lại vai trái. Good. Side bending a little bit. Look up. And then And now exhale, go down. cat pose here again. Cat pose. Now, after that, cow pose. Look up. In here, you will order that step one side, and catch step. Just catch by left hand with it, and then chin chest down. Take chest down. Come xuống. Good. Now lift your one leg. Lift your left leg up. Okay, chin trái. When you feel okay, then hai tay, both hands catch the step front side. Okay, I will say. Catch the step. Gập chân 5 giây nhiều. Đầu lên một chút, head up for comfortable, xem you're comfortable. Sau đó gối thái lên, lift your right knee up. Okay, sau đó xuống from there. Now, in here you will do cobra pose for balance your back bending. Con sao? Sau đó nằm sấp xuống. Okay, then kết cùng Dhanurasana vâng lệ. Bend your left leg and then lift up your chest. Yes. Try to rotate your left hand. Good. Look up. And then try if you can try to catch with both hands. Good.
and then lift your leg up, lift your hand up. Okay, good. And then slowly come back. Quay lại, tay xuống, chân xuống, con dần tiếp. Again cobra. Cobra means you are balancing your back and muscle all. And then baby pose. Okay, lay, now lay. Okay, sit normal. If you teach this 2 times, back bend will very good. Tập này có hai bạn nói là cái lưng mình mở rất là tốt. You can practical by this who have tight back bending. Practice this sequence 3 weeks and only do every day in 2 days 1 time. And after 3 weeks you will see your back bending have improvement naturally without any adjustment, without any touch. Automatic will back bend grow up. Hai bạn lưng cứng có thể là tự tập cái kiểu này 2 ngày một lần cũng được. Không nhất thiết phải là có một chỉnh sửa gì cả. After- sự thay đổi của mình lưng mình. After this we will do Dhanurasana. For Dhanurasana by step. How to do? Bây giờ Dhanurasana với cái Oh. dây là sao? Okay, see here. First I tell you my style. One, you catch the feet with step one side, long one side. Then another side also same. Này trước này có dạy Because your center will not have step too much. So everyone have one. chúng ta không có nhiều dây đâu cho nên là các này các để mình Both side, both side. nhanh nhất. Long step. Both sides same. Both sides same. Sau lúc nóng sấp. Nóng sấp. Okay, nóng sấp. Okay, nóng sấp tí. Em nóng sấp tí. 25 rồi là nóng sấp. Nóng sấp sau, tay phải nóng giấy bên phải, tay trái nóng giấy bên trái. Đây này, chút. Okay, then khuỷu tay, chuột, gập tay, khuỷu tay chuột. Elbow front side, slowly, slowly. Okay, then lift up. As much you can lift. Chân lên, tay lên, good. Siết chân lên, tay chân lên, cao lên, bẻ đôi gối lên. Okay, good. Thân vần. Hai tay giống nhau, miễn đi. Lên, good. Sau đó xuống. How many times? Pin. You do it how many times? 3 times. 3 lần. Em cũng 3 lần. Và lần 3 giữ nhiều lần. Lần 3 giữ mấy giây. Ok, sau đó end bend. Baby pose. Baby pose. End bend. Okay, relax. You can remember? You can remember this class? Okay. So standing, sitting, back bending. 3 is very important with this. And according to me, when I want my student more flexible, I take this. And who can catch anyone on its step? Bây giờ mà thầy muốn dạy cho học viên của mình nó linh hoạt hơn thì thầy sử dụng những bài tập này để mà mở nó dễ hơn. Yes. Shoulder, leg. Come back. Come to normal. And one thing I tell you, many teachers teach step yoga. So when they teach step, purpose of teaching means use step only. But what I share with you that is the proper way we use step for shoulder opening, twisting and back bending. And twisting only one posture. Twisting is this. Everywhere is same. But you try to remember this.
step yoga have twisting, shoulder opening and back bending purpose. Who have difficulty to rotate shoulder, so that will help them. And teacher not want tired too much with adjustment one. So step is best option. Những người nào mà giáo viên mà không có muốn chỉnh sửa nhiều quá, lười và đau rớm quá, sử dụng mấy cái dụng cụ dày này nó sẽ hỗ trợ nhiều hơn trong cái mở vai, mở lưng, mở hông, tiết kiệm sức của mình nhiều, Okay? hiệu quả cao. Okay, and you can use step normal also when you want teach back bending. When you want teach shoulder opening, you can use step in that class also. And you can make separate class also with step. Okay? Hip one line, knee straight, shoulder one line. When you teach back bend, if you teaching Hanumanasana, also hip right one line. Pigeon pose also have to teach one line. Leg shake hip one line. Chakrasana also hip one line. Okay, shoulder one line. This alignment, and not have too much working about that. So maximum by TTC learner, they focus too much in shoulder one line alignment and they try to focus that. No, be natural, be flexible. You have your sixth sense. Sixth sense can tell you what is right, what is wrong. You just need to know the asana main. You don't understand? What happened? Rồi các cái review gồm website, so that's why. You reach well with website also? No problem. Okay, so try to understand the purpose. Cố gắng hiểu biết là thấp dây tay sau. Mục tiêu là mỏ vai, vân xuân, vân lục. Asana gì? Bồ câu, cánh cung, và một bài vân xuân và mỏ vai. Understand? Pigeon pose, bow pose, and twisting. 3 asana will help by this. And when you teach your class, so you can make it. I already said that. Okay. When zoom dây thì cũng được ở khi nào dây vẫn lục segment class can use this. Okay. Và muốn dày giếng dây cũng được. Và cố gắng là mông thân hán, vai thân hán như là ok, không sao. Không nên suy nghĩ nhiều, khi nào đang vẫn lục thì cố gắng là không đột vẫn lục này, vẫn lục thẳng, bén xếp thẳng, bồ câu thẳng, kênh cung thẳng. Ai đang làm vẫn thấy là một chút không ok thì để thân hán. Step. What do you want to learn more? Block or read? Cũng học ra cả với lại còn nữa. Block. Hết chưa? Cái đi. Ai muốn học thì mời tiếp. Okay. Hai chân cả. Nào. Thở, tập thở, luôn phì. Okay. Nadi Sudhan Pranayama. Come here. Teach Nadi Sudhan Pranayama. Come here. Okay, tập luôn phì. Hai chân cả cũng đến là đấy. Let's see how to teach Nadi Sudhan Pranayama. I will share with you that. Okay, you teach them first. And now, today we want to do the pranayama is Nadi Shodhan. The benefit of the Nadi Shodhan is it can refresh our nadi, and then it make ourselves look more younger. Okay. And then it can cool down our body. We can do it after workout or studying. We can do Nadi Shodhan and then finish. So first, sitting in comfortable position, and now close your 3 fingers. We will start from right side. So inhale from the right side. When we
breathe in, Okay. when we breathe in, we have to close our left nose and then inhale from the right side. And now close the right nose, exhale from the left side. And now inhale from the left side. Close left nose, exhale from the right side. Inhale again from the right side. So what people get caught and stuck in that nose is necessary to breathe. So people getting cold and they feel sick and they can breathe normally. So how can we do? So maybe this not for them because this is right. Maybe they can do some pranayama for our Okay. Ai mà để cái làm nóng cái cơ thể mình để cái này I tell you one thing about Nadi Shodhan. Before practice of Nadi Shodhan, you will feel one nose getting stuck, one nose getting normal and one little bit difficult. After that do class. After class again do Nadi Shodhan. Then you will see both nose comfortable. như mọi người kêu thường người ta nói có lần này mọi người thường sẽ thấy một cái bên cổ mình bị nghẹt nên là cứ không sao để mình cứ đi mình cứ tập xong rồi sau đó mình cứ tập luyện bình thường xong mình cuối cái giờ tập mình tập lại thì chắc phải cái nỗi cổ của mình nó sẽ thành Now same Jai Nadi Shodhan. Jai Shodhan. You please. Don't feel. Don't feel Jai, don't feel đi. Không sao. Mấy đấy Jai là thôi. Con ngồi rồi đi nói thoải mái. Hai tay nữa chưa có nói. Giờ để mình thẳng lên. Nhắm mắt lại. Thả lỏng toàn bộ thân thể. Tập trung vào hơi thở. Hít một hơi thật sâu, một hơi thở. Thở chậm. Ta chuẩn bị thở luân phiên, tay phải mình nâng lên. Co ngón trỏ và ngón giữa lại, còn lại 3 ngón. Co ngón trỏ và ngón giữa lại. Ngón phải đưa đến cái bên mũi phải. Bắt đầu hít bên trái, một hơi thật sâu. Hít vào và đẩy mũi trái lại, giữ hơi tay trái. Thở ra cánh mũi phải. Thở ra. Hết hơi. Tiếp tục hít bên mũi phải, hít sâu. Giữ lại cánh mũi phải và thở ra cánh mũi trái. Tiếp tục hít trái. Giữ trái, thở phải. Hít phải. Giữ phải. Thở trái. Hít trái. Giữ trái, thở phải. Hít phải. Giữ phải, thở trái. Hít trái. Thở phải. Rồi chúng ta điều hòa lại đây. because I'm beginner, confidence is right, and then we sit face to face, so we have to do opposite. You can see it by mirror side also. But not really. No problem. You can explain that, then you can see it there. Okay, nên là đấy, xin cũng tập với nhau. Khi xin nạn pháp yoga, khi nào xin chua hiểu biết vì thở, bây giờ mình nuôi nạn tập gì, khi cũng ý,
thở dài thở nghĩ sau đó đang suy nghĩ là đang tâm gì luôn phi we are doing narration ok ida imla và sushmana ok thì khi nào bây giờ tập lại là như nào ok đưa về sẽ ngày căng thân vừa tập trung vừa nín bản thân tâm trí đang làm gì ok một khi nào đang tập thở thì xin giải làm để tâm trí hiện tại được do again ok tay phải ok mũi phải hít sâu mũi trái thở ra mũi trái hít sâu mũi phải thở ra close your eyes nhé mất mũi phải hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 mũi trái thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 mũi trái hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 mũi phải thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 mũi phải hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 mũi trái thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mũi trái hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mũi phải thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mũi phải hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mũi trái thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 mũi trái hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 mũi phải thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 hai tay xuống hít thở bình thường tập trung hít thở bình thường tập trung thở hít sâu thở ra hít sâu nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8 thở ra nín thở 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10. Hít sâu. Nín thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Thở ra. Thở ra hết cờ. Nín thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hít sâu. Nín thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Thở ra. Thở ra hết. Nín thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Hít sâu. Nín thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Thở ra. Nín thở. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Hít sâu. Thở ra. Hít thở đến cuồng. Tập trung bê qua chạm. Tập trung lưng duỗi, đẩy cột sống lên. Tập trung lưng trên, đẩy cột sống lên, mỏ vai. Tập trung cố, cột sống thăng hạ. Tập trung bê qua chạm. Tập trung bê qua chạm. Ira Kimla kích hoạt, sao đố Susmana kích hoạt, sao đố kích hoạt luôn xa xảo. Hiểu không? Thì khi nào nhìn thấy ở trong khi nào hai chấm nữa, ok? Ira Kimla Susmana, ok? Ở đây cái gì? Luôn xa xảo, ok? Luôn xa xảo thì mục tiêu của tâm luôn khí kích hoạt hai bên body và mind, kích hoạt cân bằng về xuống lên tập trung ở đâu? Ở đây. Đây là luân xa xảo. Và khi nào tập trung được luân xa xảo, lần trước ai tập thiền luân xa xảo rồi gì? Tập trung thiền luân xa xảo. Có một người nhìn thấy màu tím, ai nhìn thấy màu tím? Nhớ không? Ok. Có một số người nhìn thấy màu tím thì
multi, cảnh những của sinh network multi là cuốn sách có cảm xúc bình an, có cảm xúc hạnh phúc. Chúa network multi thì là vấn nạn kết nối với suy nghĩ nhiều, kết nối với cảm xúc nhiều. Khi nào tập tiếp, khi nào sinh network multi, sau đổ sinh trong những đường ví dụ network multi thế rồi cảm thấy xem là sinh vẫn kinh tiến được mấy tỷ cảm thấy thế nào thì nhớ thì sau tập thì giáo viên nói chuyện được, giáo viên không tập thì không nói chuyện được gì cả, thì cố gắng chút tu tập và liên quan thân cảm giác thì khi nào giáo viên có cảm xúc có cảm giác thì giáo viên nói được, và giáo viên không tập không biết cảm xúc gì không biết cảm giác gì thì giáo viên rất không dạy được thì giáo viên sẽ nói gì chán quá buồn quá không tập không buồn. Không tập không nói gì luôn. Không nói được. Ai đi Việt Nam thì biết được là Việt Nam là gì. Ai chưa đi Việt Nam thì mọi người nói bên anh Việt Nam mọi người nói gì. Việt Nam là nghèo. Việt Nam không có gì. Việt Nam là phụ nữ là nhảy disco thôi. Việt Nam không có gì. Nhưng chưa đi Việt Nam thì nói giống nhau. Còn ai đi Việt Nam rồi thì biết ở Việt Nam gì. Thì giống nhau thiền ai người chưa tập thiền thì nói gì chán quá buồn quá không thích thì ai tập rồi thì biết thiền gì. Ok không này? Cố gắng tập. Em có 200 giờ câu hỏi. Sau này ai không có lợi đâu nha. Em Đóng tiền 200 giờ. prepare set your alarm. Cái là 300 giờ thì về ôn lại thôi, đúng không? Mà ví dụ mình không học nữa thì mình vẫn có cái điểm của 200 giờ và 300 giờ. Very soon. And also very good. Separate also. Điều đó có người ta cho vô. When you teach and when advance. Mấy đầu. So you step also. Rồi lúc của cái đầu bắp này của ai?